Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay ở sân bay Tân Sơn Nhất có rất là nhiều chiếc máy bay chuyên cơ hay là chuyến bay tư nhân phản lực VIP á, cũng đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và đặc biệt là có hai chiếc máy bay màu trắng đợt trước á, mà mình cũng chưa biết là thuộc hãng nào thuê á, thì hôm nay cũng đã bay rồi. Và cùng theo mình đi khám phá nha. Bây giờ thì đi thôi. Và đầu tiên vào buổi sáng ngày hôm nay chúng ta có một chiếc Airbus A320. Chiếc máy bay này có thân màu trắng, không có một cái nhận diện thương hiệu gì cả. Nhưng mà chiếc máy bay này sau nhiều lời đồn đoán thì hôm nay nó thực hiện chuyến bay đầu tiên của mình trong ngày. Chiếc máy bay thuộc Smartlink Estonia này đang bay thuê cho hãng hàng không Vietnam Airlines. Và hiện tại thì chiếc máy bay này có hai chiếc máy bay lận nha mọi người, và một chiếc đang nằm ở Đà Nẵng. Còn bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Đồng Hới. Và chắc là chiếc máy bay này được thuê ướt nên mọi người, mình cũng không biết là thuê ướt hay là chỉ thuê mỗi tàu bay thôi. Nhưng mà hy vọng mình sẽ có dịp trải nghiệm chiếc máy bay này. Nhưng mà chiếc máy bay này đặc biệt khi mà nó về thì nó màu trắng và không có cái nhận diện thương hiệu hay là bất cứ một cái gì cả. Nhưng mà bây giờ đây thì nó đang bay cho Vietnam Airlines. Và hãng hàng không này thì đến từ Bắc Âu, nên thế là chiếc máy bay thì cũng có lẽ là hình như họ được xóa trắng đi để có thể đảm bảo cho các bên thuê được. Và bây giờ thì chiếc máy bay này tiến ra đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay Airbus A320 này đã 12,6 năm tuổi. Và chiếc máy bay này có cấu hình là 180 ghế hạng phổ thông đồng hạng, nên thế là sẽ không có ghế hạng thương gia hay cái gì cả. Và chiếc máy bay này thì mọi người thấy không, động cơ hay là bất kỳ thân hình gì là màu trắng hết. Và chỉ có cái số đăng bạ SAG thôi. Và cái màu trắng này thì rất là bí ẩn luôn đúng không mọi người. Và một chiếc máy bay này thì có hai động cơ IAE. Và chiếc máy bay này thì có lịch sử rất là lâu đời rồi, 12,6 năm tuổi. Trước đây thuộc Etihad Airways khi mà mới được về năm 2012. Cho tới 2023 thì thuộc Indigo. Và sau này thì 2025 thì thuộc Smartlink. Và bây giờ thì nó bay thuê cho Vietnam Airlines. Bây giờ thì chiếc máy bay này được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh. Nhưng mà trước khi chiếc máy bay này cất cánh thì phải dừng chờ một xíu đã. Và chiếc máy bay của chúng ta đang phải dừng chờ một chiếc Boeing 77 chở hàng của China Airlines Cargo. Và buổi sáng ngày hôm nay mây thì rất là thấp, mọi người sẽ thấy được một chiếc máy bay bay lướt qua mây nó sẽ đẹp như thế nào. Và bây giờ chiếc Boeing 777-300ER của China Airlines Cargo hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Thì ngay đường băng 25 trái, chiếc máy bay Airbus A320 được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc Airbus A320 này cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía đằng sau đó có một chiếc Airbus A321. Và chiếc máy bay này có màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà Vietnam Airlines đã tham dự. Và mọi người thấy không, cái hình trên máy bay Airbus A321 đó thì hình này rất là lâu đời rồi, nên thế là cũng có nhiều cái chỗ nó bị hơi loang lổ một tí, nhưng mà nó vẫn toát lên cái vẻ đẹp và cái sự sang trọng của màu bạc và cái logo thương hiệu và cái chữ SkyTeam rất là đẹp. Bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh.
Và ngay sau khi chiếc Airbus A321 với màu sơn Skyteam cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ngay phía sau đường băng 25 phải, nơi mà chiếc Airbus A350-900 cũng có màu sơn của Liên minh hàng không Skyteam. Đây là một trong hai chiếc máy bay được sơn Liên minh hàng không Skyteam của Vietnam Airlines đang bước vào hạ cánh đây. Và Airbus A350-900 với màu sơn này là màu sơn gần như là độc nhất trên thế giới luôn mọi người, trên dòng máy bay Airbus A350-900. Và chiếc Airbus A350-900 này thực hiện chặng bay từ Perth về đến của Úc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và khi mà hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì chúng ta sẽ quay trở lại với đường lăn của 25 trái nha, nơi chiếc Boeing 767 của FedEx đang tiến ra đường băng 25 trái. Và hãng hàng không FedEx này là một trong những dòng máy bay hãng hàng không vận tải và vận chuyển hàng hóa rất là lớn. Và Boeing 767 này là một trong những dòng máy bay chủ lực của hãng, bay với các chặng bay rất là đặc biệt nối Đông Nam Á. Và xe dẫn đã thoát ly ra và chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và một lúc nữa thôi chúng ta sẽ có một chiếc Boeing 757 về đến hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và một điều khá là thú vị ở trên dòng máy bay Boeing 767 và Boeing 757 là cái buồng lái nha mọi người. Buồng lái của hai cái này thì khá là giống nhau luôn, điều này hoàn toàn không phải ngẫu nhiên đâu. Mục đích thiết kế chung khi Boeing phát triển dòng 757 và 767 từ cuối những năm 1970 đầu năm 1980 hãng đã chủ đích thiết kế buồng lái giống nhau để tiết kiệm chi phí huấn luyện phi công, đào tạo một lần để có thể lái được một lúc hai dòng máy bay luôn, tối ưu hóa đội bay cho các hãng hàng không khai thác Boeing 757 lẫn 767. Nên đấy là các hãng hàng không mà vận tải mà vận hành dòng máy bay 757 và 767 thì rất là thích loại cái này luôn, và đạt được chứng nhận chuyển loại chung của Cục Hàng không Liên bang Mỹ. Đó là một trong những cái điều mà khá là thú vị trên những cái dòng 757 này và 767. Bây giờ thì chiếc 767 của chúng ta tiến lên đường băng 25 trái và sẽ cất cánh, và một lúc nữa sẽ có chiếc Boeing 767 của hãng không SF Express về hạ cánh thì mình sẽ nói thêm về cái sự giống nhau này nha. Còn bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha.
Và ngay sau khi chiếc Boeing 767 của FedEx cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, thì vào buổi sáng ngày hôm nay, một chiếc máy bay chuyên cơ của Cộng hòa Séc, chiếc Airbus A319 đang về đến hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc Airbus A319 này thì không phải là chiếc máy bay nó ghé tại sân bay Tân Sơn Nhất để có các hoạt động ngoại giao đâu, mà chiếc máy bay này ghé sân bay Tân Sơn Nhất để tiếp nhiên liệu trước khi thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nhật Bản. Và bây giờ chiếc máy bay bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải trong điều kiện gió khá là lớn, nên thế là chiếc máy bay cũng đáp cũng khá xa, đúng không mọi người? Và chiếc máy bay này sẽ ở đây khoảng 1 tiếng rưỡi để tiếp nạp nhiên liệu thêm, và trước khi trở ra đường băng 25 phải trái để tiếp tục hành trình của mình. Bây giờ thì chiếc máy bay đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn vào trong khu vực bãi đỗ của mình để có thể thực hiện các nhiệm vụ tiếp thêm nhiên liệu cũng như là kiểm tra kỹ thuật trước khi có thể thực hiện một hành trình tiếp theo từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nhật Bản nhé. Và quay trở lại đường băng 25 phải, nơi chiếc máy bay Boeing 757 của hãng không SF Express, một hãng không vận tải của Trung Quốc, đang bước vào hạ cánh. Và mọi người thấy không, Boeing 757 là những chiếc thiết kế từ năm 1980 đến năm 1990 á, nên khi mà những cái thời tiết mà độ ẩm như thế này á, thì sẽ tạo ra những cái hiệu ứng voltage rất là đẹp ở phía cánh đuôi. Mọi người có thể chiêm ngưỡng được rằng rất là đẹp nữa. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 757 này nha. Và đây là một điều khá là thú vị, vì hãng không này đã bị chậm chuyến hay sao á, thì hôm nay mới tới. Trước đây thì nó tới vào buổi trưa cơ, chứ không tới vào buổi sáng đâu. Và quay trở lại đường băng 25 trái, nơi chiếc Airbus A350-900 với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam của Vietnam Airlines đang tiến ra đường băng. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện một chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Thượng Hải, Trung Quốc. Và Airbus A350-900 với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam này là chiếc máy bay Airbus A350 độc nhất với màu sơn của Liên minh hàng không SkyTeam. Đến bây giờ thì Liên minh hàng không SkyTeam vẫn chưa có một chiếc máy bay Airbus A350-900 nào sơn cái màu sơn này. Và màu sơn này nổi bật cực kỳ trong những cái ánh nắng vàng và ánh trời đẹp thì cực kỳ nổi bật. Và cái thời gian mà lúc đầu khi mà chiếc máy bay này được sơn nó được săn đón trên toàn thế giới luôn nha mọi người, chứ không phải chỉ riêng Việt Nam đâu. Khi chiếc máy bay này bay tới Nhật này và tất cả nhiều nước khác, Úc này cũng thế, thu hút rất là nhiều người với những ánh nhìn mà khi mà mới sơn ra cái ánh bạc cực kỳ óng ánh luôn, giúp cho chiếc máy bay cực kỳ nổi bật. Bây giờ thì chiếc máy bay sẽ được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chuẩn bị khởi hành đi sân bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Thượng Hải, Trung Quốc.
Và chiếc Airbus A350-900 của chúng ta đã cất cánh rời khỏi đường băng 25 trái. Và chúng ta sẽ quay trở lại với đường băng 25 phải một chút nha, nơi một chiếc máy bay Boeing 7879 Dreamliner của Vietnam Airlines cũng đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này cũng là một chiếc máy bay cực kỳ đặc biệt của Vietnam Airlines. Đặc biệt ở một chỗ nó có một cái hình dáng con chim lạc rất là đẹp và nổi bật ở phía sau đuôi của mình. Đây là một hình ảnh mà mình đánh giá rất là cao về hình ảnh dáng trên các chiếc máy bay của Vietnam Airlines. Đây có vẻ là hình ảnh dáng đẹp nhất trên dòng máy bay của Vietnam Airlines. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh từ Hà Nội vào đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy chiếc máy bay có hình con chim lạc của Vietnam Airlines nhìn như thế nào? Để lại dưới phần bình luận cho mình biết ý kiến với nhé. Với mình thì nó là đẹp đó. Còn bây giờ quay trở lại với đường băng 25 trái. Với khoảng 1 tiếng rưỡi tiếp nhiên liệu thì chiếc Airbus A319 của Không quân Cộng hòa Séc đang tiến ra đường băng 25 trái và đang được xe dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra đầu đường băng. Và mọi người có biết không, cái chiếc máy bay này đã gần 19 năm tuổi rồi. Và chiếc máy bay này đưa được vào vận hành từ năm 2007 với nhiệm vụ là chở VIP với 2 động cơ CFMI rất là mạnh mẽ. Và chiếc Airbus A319-100 này là một chiếc máy bay mà được Không quân Cộng hòa Séc phục vụ cho các yếu nhân của mình. Và chiếc máy bay này cũng có tên nha mọi người, nó có tên là Gen G Ocala DFC, là tên được đặt cho một chiếc máy bay của Không quân Cộng hòa Séc. Đây là một vinh danh của thiếu tướng Joseph Ocala, một phi công nổi tiếng của Séc trong Thế chiến thứ 2, người đã chiến đấu trong Không quân Hoàng gia Anh RAF, được trao tặng huân chương DFC. Và đó là thập tự bay xuất sắc nhất của Anh. Và chiếc máy bay này có là số đăng bạ là 3085, được sơn trên cái phần thân máy bay, thuộc đơn vị 241ST Transport Squadron của Không quân Cộng hòa Séc. Chức năng vận tải chính của nó là vận tải VIP, thường dùng để chở các nguyên thủ quốc gia thành viên của chính phủ Cộng hòa Séc và các nhiệm vụ ngoại giao. Về Jean-Jacques Ocala, là ông là một trong những phi công người Tiệp Khắc đã tham gia chiến đấu cùng Không quân Hoàng gia Anh trong Thế chiến thứ 2, là thành viên phi đội của 310 RAF, một phi đội gồm toàn các phi công Tiệp Khắc. Ông đã thể hiện sự dũng cảm, kỹ năng xuất sắc, được trao huân chương DFC, một trong những phần thưởng cao quý nhất của Anh cho phi công có thành tích chiến đấu rất là cao. Việc đặt tên máy bay này nhằm tưởng nhớ và tôn vinh công lao của ông, đồng thời thể hiện lòng tự hào dân tộc về những người con Séc đã góp phần vào chiến thắng phát xít. Và đây, chiếc máy bay có số đăng bạ 3085 của chúng ta được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và trong lúc chiếc Airbus A319 cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Nhật Bản thì chúng ta đã thấy thấp thoáng của chiếc Boeing 77 chở hàng của China Airlines Cargo. Đây là một nhánh của China Airlines.
máy bay chuyên vận tải hàng hóa của hãng hàng không này, mà hãng hàng không China Airlines thì thường xuyên có những chuyến bay vào thứ ba thì sẽ sử dụng những dòng máy bay Boeing 777 chở hàng. Vào thứ sáu thì sẽ là những chiếc Boeing 747 rất là lớn tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì sân bay thì bất chợt có nắng lên thì chúng ta sẽ thấy được cái Boeing 777 nó đẹp như thế nào. Động cơ GE, thân hình thì rất là đẹp, và đặc biệt hơn là China Airlines Cargo thì cái thân màu trắng và có đúng một chữ cargo thôi. Trước đây có một chiếc máy bay đặc biệt hơn nữa là nó sẽ thêm cái chữ hoa hay chữ Đài Loan, thì đó sẽ là chữ China Airlines Cargo trên thân nữa, nhìn rất là đẹp. Còn đây là cận cảnh trên chiếc máy bay đây, chúng ta sẽ thấy chiếc máy bay chỉ để sản xuất từ cargo luôn á, thì nó sẽ không có cửa sổ trên thân đâu. Và hoa mận đặc trưng của Đài Loan cũng nổi bật với cái trên cánh đuôi đứng của chiếc Boeing 777 này. Bây giờ chiếc máy bay này được lệnh lên đường băng 25 trái và cất cánh. Và một điều khá là trùng hợp là khi chiếc Boeing 777 chở hàng của China Airlines Cargo cất cánh thì ngay đường băng 25 phải ngay phía sau thôi, chiếc Boeing 777-300ER của China Airlines thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất cũng đang bước vào hạ cánh. Và nếu mà chiếc máy bay này nhanh hơn một xíu nữa mà trước chiếc máy bay hạ cánh á, chúng ta sẽ thấy một lúc được hai chiếc Boeing 777-300ER và Boeing 77 chở hàng China Airlines bước cùng trên đường băng cất và hạ cánh luôn, rất là đẹp. Đây chắc chắn là đẹp rồi. Nhưng mà trước tiên thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc Boeing 777-300ER này đã nha. Và bây giờ gió đã nổi lên rồi, mọi người thấy không? Máy bay hạ cánh cũng khá là chầm chành luôn á. Và nhiều người cũng mong muốn gió lớn như thế này thì các máy bay gầu ra thì sẽ rất là đẹp. Nhưng mà một lần bay lên lại sẽ rất là tốn nhiều thứ. Và còn đây là chiếc SF Express Boeing 757, một hãng hàng không vận tải đến từ Trung Quốc. Và chiếc máy bay này đang tiến ra đường băng 25 trái của chúng ta.
Và mọi người thấy đó, gió khá là lớn luôn. Hiện tại thì gió nó phải 17, 18 knot, có khi còn giật lên 20, 21 lần. Còn đây là chiếc Boeing 757 của chúng ta đang phải xếp hàng khá là lâu trên đường băng tiến ra đường băng 25 trái, vì ở phía trước cũng đang còn rất là nhiều máy bay khác. Và quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A320 của Bamboo Airways đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này cũng giống như chiếc máy bay của Vietnam Airlines đang thuê á, là lúc đầu nó về nó cũng màu trắng thôi, nhưng mà Bamboo Airways thì sẽ có dán những cái nhận diện thương hiệu cũng như là hình ảnh mascot hay là các sticker để nhận diện đây là máy bay của Bamboo Airways. Và chiếc máy bay này được thuê của Mông Cổ, và bây giờ nó hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất. Và chúng ta sẽ tiến tới khu vực đường lăn của đường băng 25 trái nhé mọi người. Và nơi đây chúng ta có chiếc Boeing 757, và cũng nói rằng là đây là một trong những dòng máy bay mà mọi người thấy không, đối với các dòng máy bay như 767, 757, 787 hay là 737 á, thì có vẻ thì nhiều cái chân của Boeing 757 khá là cao hơn nhiều so với những cái dòng máy bay của Boeing á. Vì Boeing thường có cái càng đáp thì khá là thấp, nên thế là nhất là Boeing 737 là thấp nhất, nên thế là cũng đây là điều khá là đặc biệt. Và mọi người thấy không, chiếc Boeing 757 này á, thì nó đây, nhìn với chiếc 737 ngay phía đằng sau á, mọi người thấy không, chiếc 737 rất là thấp và Boeing 757 thì rất là cao. Đây là một sự khác biệt của thiết kế của Boeing với mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực đường băng 25 phải, nơi mà chiếc Airbus A320 từ Đà Nẵng. Đây là một trong những hai chiếc máy bay được Vietnam Airlines thuê lại của Smartlink Estonia, và bây giờ chiếc máy bay bước vào hạ cánh. Và mọi người thấy không, chiếc máy bay đang bị gió thổi khá là mạnh luôn và khá là chậm chạp. Bây giờ thì máy bay sẽ tiếp cận đường băng 25 phải, nhưng mà thấy không, gió đã bốc chiếc máy bay lên một xíu trước khi chiếc máy bay chạm đường băng 25 phải. Nên thế mọi người thấy không, gió ở tại sân bay thì nó sẽ rất là lớn luôn. Còn đây là hình ảnh hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất, nơi mà các máy bay đang phải xếp hàng chờ cũng như là đang phải chờ để vào khu vực nhà ga của mình. Còn bây giờ chiếc máy bay Boeing 757 được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và nhân đây tiếp tục câu chuyện là chúng ta có một chiếc Boeing 757 và buổi sáng chúng ta có một chiếc Boeing 767 đúng không? Và mình đã có nói thì buồng lái của chiếc Boeing 757 và 767 rất là giống nhau luôn. Và điều này thì không phải là ngẫu nhiên rồi đúng không? Nhưng mà điểm giống nhau của hai cái dòng máy bay Boeing 757 và 767 thì ở giao diện buồng lái nha, cách bố trí bảng điều khiển này, màn hình hiển thị EFIS, tay lái này, cần điều khiển radio, FMC là file management computer gần như là giống hệt nhau luôn. Quy trình vận hành và cách sử dụng hệ thống tương đối là giống nhau. Cảm giác lái thì cũng được thiết kế sao cho tương đồng nhất có thể luôn. Và chỉ có khác biệt những điểm nhỏ nhỏ như sau: một số chi tiết nhỏ liên quan đến hệ thống điện này, thủy lực và kích thước màn hình tùy phiên bản nâng cấp nha mọi người. Buồng lái 767 thì rộng hơn vì thân máy bay lớn hơn. Nhưng với 757 và 767 đời sau như 757 300 hay 767 400 giá có thể nâng cấp màn hình LCD hiện đại hơn. Và buồng lái Boeing 757 và 767 gần như giống hệt nhau đến mức mà phi công chỉ cần huấn luyện bổ sung ngắn về có thể lái cả hai loại máy bay này. Đây là một trong những ví dụ điển hình của cross crew qualification đáng thành công trong hàng không. Và chiếc máy bay của chúng ta đã được lệnh lên đường băng 25 trái và chuẩn bị cất cánh. Nhưng mà trước tiên thì chiếc máy bay này đang phải chờ chiếc máy bay về hạ cánh đã.
Và chiếc máy bay của chúng ta đang phải đợi một chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air từ Delhi về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Hôm nay thì chiếc máy bay của chúng ta đã bị trễ chuyến, đáng lẽ phải 6 giờ sáng về rồi, nhưng mà hôm nay chiếc máy bay này bị trễ đến 10 giờ chiếc máy bay mềm mới về hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air hạ cánh xuống đường băng 25 phải thì đường băng 25 trái, chiếc SS Express được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và ngay sau khi chiếc Boeing 757 cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất thì ở đường băng 25 phải, một chiếc máy bay của Estonia mà cho Vietnam Airlines thuê cũng đang bước vào hạ cánh. Chiếc máy bay này là chiếc máy bay là vào buổi sáng đó mọi người. Chiếc máy bay mà buổi sáng chúng ta quay được thì đang bước vào hạ cánh ở đây, trở về. Và video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại những phần bình luận của mình nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.